ngày 4 tháng 5 năm 2022 thêm 3.088 ca mắc COVID-19 trong cả nước. Bản tin phòng chống dịch COVID-19 ngày 4 tháng 5 của Bộ Y tế cho biết có 3.088 ca mắc mới COVID-19 tại 48 tỉnh, thành phố. Trong ngày có hơn 42.000 bệnh nhân khỏi, cao gấp 14 lần số mắc mới. Tính từ 16 giờ ngày 3 tháng 5 đến 16 giờ ngày 4 tháng 5, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 3.088 ca nhiễm mới. Trong đó không ca nhập cảnh và 3.088 ca ghi nhận trong nước, tăng 379 ca so với ngày trước đó. Tại 48 tỉnh, thành phố có 2.105 ca trong cộng đồng. Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 705, Phú Thọ 268, Vĩnh Phúc 198, Nghệ An 133, Quảng Ninh 130, Bắc Cạn 126, Yên Bái 116, Hải Dương 114, Tuyên Quang 106, Lào Cai 102, Hưng Yên 73, Quảng Bình 60. Hà Giang 58, Thái Bình 55, Hà Nam 54, Lâm Đồng 52, Cao Bằng 49, Quảng Trị 45, Thái Nguyên 44, Hà Tĩnh 43, Quảng Ngãi 38, Ninh Bình 38, Thành phố Hồ Chí Minh 36, Hải Phòng 35. Đắk Nông 33, Nam Định 33, Hòa Bình 32, Sơn La 30, Bình Dương 29, Bắc Giang 25, Lai Châu 25, Đà Nẵng 24, Gia Lai 23, Thanh Hóa 21, Lạng Sơn 21, Bình Phước 17, Tây Ninh 16. Bà Rịa Vũng Tàu 14, Cà Mau 11, Vĩnh Long 10, Bến Tre 9, Sóc Trăng 8, Thừa Thiên Huế 7, Bình Thuận 6, Bình Định 6, Khánh Hòa 5, Điện Biên 3, Kiên Giang 2. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Đà Nẵng -35, Yên Bái -31, Bắc Ninh -29. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Hải Dương +91, Vĩnh Phúc +83, Hưng Yên +48. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 07 ngày qua 4.418 ca một ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.662.446 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 107.763 ca nhiễm. Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.654.696 ca, trong đó có 9.306.519 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.589.106, Thành phố Hồ Chí Minh 608.531, Nghệ An 482.088, Bắc Giang 385.329, Bình Dương 383.465. Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 42.055 ca. Tổng số ca được điều trị khỏi 9.309.336 ca. Số bệnh nhân đang thở oxy là 480 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 380 ca, thở oxy dòng cao SFNC 50 ca, thở máy không xâm lấn 11 ca, thở máy xâm lấn 37 ca, ECMO 2 ca. Từ 17 giờ 30 ngày 2 tháng 5 đến 17 giờ 30 ngày 3 tháng 5 ghi nhận 3 ca tử vong tại An Giang 1, Bến Tre 1, Bình Dương 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 07 ngày qua 2 ca. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 43.047 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ, số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN.
tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Trong ngày 3 tháng 5 có 17.009 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 215.022.051 liều, trong đó, số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là 196.089.135 liều, mũi 1 là 71.459.628 liều, mũi 2 là 68.645.188 liều. Mũi 3 là 1.505.937 liều, mũi bổ sung là 15.309.362 liều, mũi nhắc lại là 39.169.020 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là 17.377.112 liều, mũi 1 là 8.908.013 liều, mũi 2 là 8.469.099 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 5 tháng 11 tuổi là 1.555.804 liều, mũi 1.